Mỗi bài hát về Bác Hồ mang một kỷ niệm thể hiện lòng kính yêu và nhớ đến người Bác đã để lại cho người đời sau nhiều báu vật vô giá, cho đời sau dòng suối nguồn tình cảm sâu nặng nghĩa tình. Để thể hiện lòng biết ơn tới Bác, xin gửi tới toàn thể bà con bài hát Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng với sự thể hiện của tập thể tổ dân phố Thắng Lợi. Xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe. Lời ba ngày đã thành chiến thắng huy hoàng. Bao năm đấu tranh dành cho miền non sông. Bao năm dân chủ cộng hòa kháng chiến đã thành công. Việt Nam Hồ Chí Minh. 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 Bài hát Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng. Chương trình giao lưu văn nghệ chào mừng 9 năm 18 tháng 11 năm 1930 ngày 18 tháng 11 năm 2022. Xin cảm ơn các vị đại biểu, các vị khách quý.